Mà tôi không biết, xong rồi tiếng cứ đi vòng tiếng cười xong rồi tiếng thấy đầu nó mát mát ta, rồi cái tiếng sờ lên hói nửa đầu các bạn, tôi đâu tiếng khóc quá trời bỏ về ngay tại chỗ luôn các bạn. Cho nên các bạn ôm nhẹ nhẹ thôi nha, tại vì tóc này là tóc giả các bạn, không phải tóc thiệt các bạn. Hi, xin chào mọi người. Anh Nam hôm nay bận cho nên là mình là em gái của anh Nam tới đây để thấy anh Nam một buổi, mà mọi người thấy mình làm việc mà có hiệu quả thì book mình nhiều nhiều nha. Anh Nam mất việc luôn cũng được, và tên mình là Trap Quyên. Hi, còn xin chào tất cả các bạn. Mình là cô gái trung bông Nạp La. Yes. Nạp La xin phép cảm ơn Durex, hãng bao cao su số 1 trên thế giới, đã tài trợ cho chương trình Cởi Mở. Xin chào các bạn, và đây là lần đầu tiên mình tới với Cởi Mở. Mình là Sweet Valentine. Yes. Tiến ơi, đi lưu diễn Singapore cảm giác về thế nào? Điều đầu tiên khi mà mình nhận được cái lời mời đi trình diễn ở Singapore thì mình rất là hồi hộp. Tại vì giống như là kiểu mình đi đánh xứ người đó. Thì qua bên đó mình nghĩ là có rất là nhiều bạn bè làm drag ở bên Singapore, mình cũng biết một vài bạn ở đó. Tại vì trước đây mình đã từng thi Drag Race Thailand, thì là một bạn ở trong đó là cũng đã từng audition chung với mình, thì ít nhất là mình cũng thấy không có bị cô đơn quá, mình cũng biết được một hai bạn ở đó, và mình trao đổi văn hóa drag của Việt Nam và Singapore, thì mình cảm thấy rất là tự hào khi mà đã làm được một cái việc như vậy. Tiên thì khiêm tốn thôi, nhưng mà diễn đêm đầu tiên là được book để tháng sau quay trở lại Singapore rồi. Quyên đã từng theo dõi hành trình của Tiên từ lúc hai đứa chỉ mới bắt đầu biết nhau. Thì khi đó Tiên chỉ thể hiện một cái niềm đam mê với thời trang, với âm nhạc, với mỹ thuật thôi. Thì đùng một cái đầu tư rất là nhiều cho cái nghệ thuật drag, rồi từng bước may từng cái bộ đồ, làm từng cái mái tóc, học trang điểm và học cách biểu diễn. Và bây giờ Sweet Valentine có cả một cái house riêng và đi diễn rất thường xuyên và rất là đắt show. Và để có được cái ngày hôm nay á, là đã phải xếp lịch rất là kỹ, bởi vì Tiên vừa từ Singapore trở về là bóc ngay cô bé tới đây và cùng với lại Cởi Mở. Cảm ơn anh chị đã có mặt em ở đây, mình rất vui. Tại vì em rất thích chương trình Cởi Mở của chị Trang với anh Nam, và hôm nay được ngồi ở đây để tâm sự cùng mọi người và cùng vui đùa. Vậy thì mở màn sương sương với cái truyền thống của Cởi Mở thì Tiên có thể giới thiệu về bản thân của mình. Mình tên là Nguyễn Ngọc Tiến, nghệ danh drag name của mình là Sweet Valentine. Thì hiện tại mình đang làm drag chuyên nghiệp, trình diễn chuyên nghiệp, và mình cũng làm marketing, nhưng mà đó là nghề tay trái của mình thôi. Còn nghề chính của mình là làm drag. Bên dưới tất cả những cái make up, những cái thời trang lồng lộn như vậy, thì cái con người thật của em là gì? Em có thể giới thiệu cho khán giả của Cởi Mở không? Thì giới tính sinh học của em là nam và xứ tính dục của em là gay. Vậy là em không phải trans. Em không phải trans. Và em nghĩ là từ đây về sau là em cũng không có nhu cầu và không có muốn làm trans, bởi vì tại vì xứ tính dục của em là gay. Và drag chỉ là một dạng art form để em thể hiện cái đam mê và cái tôi của mình thôi. Vậy tức nghĩa rằng đó là drag với lại trans là rất là khác nhau, không có phải rằng là chỉ có những người trans thì mới có thể làm drag, đúng không? Dạ đúng rồi. Thì drag nghĩa là cho tất cả mọi người. Bạn có thể là straight, bạn có thể là gay, bạn có thể là lesbian, bạn có thể là ở trong cộng đồng LGBTQ+, và bạn có thể làm drag chỉ tại vì nhiều người nhầm lẫn drag có nghĩa là bạn thích làm con gái, bạn thích làm như một người con gái, và sau đó là trình diễn này kia, nhau không phải. Drag nó giống như là anh mang một cái canvas lên người và anh vẽ lên mình để là thành một cái bức art, thì nó là drag. Tức nghĩa là mình á, khi mà mình ở drag á, mình sẽ trở thành một cái nhân vật hoàn toàn khác, như là mình mong muốn trong một cái hình dạng của đúng rồi. Nó giống như là một cái persona khác mình vậy đó. Giống như có nghĩa là khi mà bạn làm drag á, thì mỗi người sẽ chọn một cái character cho đúng rồi, là một cái nhân vật cho riêng mình, và mình sẽ sống theo cái nhân vật đó. Và mỗi khi mà làm drag á, thì là tất cả các bạn đó sẽ là có nhiều bạn sẽ rất là vui hài, nhiều bạn sẽ rất là bitchy. Đúng rồi, mỗi người dị, với mỗi người sẽ có một cái style drag khác nhau. Mà nếu mà như vậy á, thì tất nghĩa rằng là bây giờ mình đang có drag thì mình sẽ có drag
king và drag queen. Dạ đúng rồi, drag queen và drag king. Nhưng mà ví dụ như là mình, cho dù mình là nữ và mình drag nữ thì mình vẫn được gọi là drag queen. Dạ đúng rồi, chỉ trừ khi nào mà bạn là nữ và bạn dress up thành drag nhưng mà bạn làm thành nam, giống như là bạn sẽ vẽ thêm mustache hay là vẽ gắn thêm râu thì cái đó mình gọi là drag queen. Là nó nghĩa là nó dựa theo cái look mà bạn đã chọn. Nếu mà bạn đó là nữ nhưng mà bạn muốn làm cái drag look giống như anh với em với chị nè thì vẫn gọi bạn là drag queen. Dạ. Nói tự nhiên cái tôi anh kỳ bà. Tôi là chị Quyên. Kêu tôi là chị Quyên. Chị Quyên, hôm nay đây là chị Quyên đừng hoàng nha. Hỏi đùa thôi chứ đúng là một fan của drag queen, là một fan của nghệ thuật drag thì Nam biết được là drag nó là một cái hình thức nghệ thuật. Và cái người biểu diễn drag có thể là bất kỳ một giới tính nào, xu hướng tính dục nào, không nhất thiết phải là gay mới được làm, bởi vì đã có những cái bạn drag queen rất là nổi tiếng và họ là trai thẳng. Dạ. Với là mùa mới nhất của RuPaul. Có trai thẳng rồi. Có khá là nhiều bạn sau khi làm drag một thời gian thì có quyết định là chuyển giới, và đó hoàn toàn là một quyết định rất là riêng của bạn, dựa vào cái cảm nhận của bạn về bản thân mình. Chứ nó không có liên quan tới nghệ thuật drag. Dạ đúng rồi. Mặc dù có thể khẳng định là cái nghệ thuật drag là tiếp cái mồi lửa, đem tới cái sự tự tin và động viên người ta sống thật với mình, vui đúng lúc và thể hiện đúng chỗ, và đem cái tài năng, đem những cái điều mà đã từng bị cấm kỵ ra để thể hiện và để thi thố. Thì cái nghệ thuật drag đối với Nam nó là một cái phao cứu sinh trong những cái tháng ngày mà mình rất là trầm cảm và rất là đau khổ trong cái cuộc sống thật của mình. Nhưng mà thiệt tâm luôn á, là Trang rất là vui khi mà mình đã nói rõ hơn về định nghĩa của drag như thế này, để mọi người đừng có cái hiểu lầm rằng là chỉ có trans hoặc là chỉ có các bạn trong cộng đồng LGBTQI+ thôi thì mới có thể tham gia drag. Thật sự là mình rất vui luôn á mọi người, bởi vì mình đã chờ đợi một giây phút mình có thể drag được, mọi người có hiểu không? Nên là mình vui lắm luôn. Con đi Trang rất là đẹp các bạn. Hồi nãy lần tiên bước vào thì bị sốc luôn á. Là phải đã chuẩn bị kỹ ha. Cái thời gian để chuẩn bị cho một cái buổi ghi hình như này là khá là cầu kỳ và cồng kềnh, và phải rất là cảm ơn hai bạn drag queen đã hỗ trợ cho, là bạn Onika và Kem. Cứ là mọi người đã thức dậy từ rất là sớm đó. Mình nghe hôm qua tụi mình plan cứ là 5 giờ sáng là Nam đã phải dậy rồi. Mình nghĩ là có nhiều người còn làm tưởng là tụi mình chỉ show off và bùng đùng cái là tụi mình đẹp như vậy là không có. Và có nghĩa là sẽ giống như là chị Trang đã được là trải nghiệm. Có nghĩa là về cái phần make up thôi. Nếu mà tôi nhớ hồi ban đầu lúc mà tôi mới tập make up drag thì tôi mất khoảng từ 4 tiếng 4 đến 5 tiếng, làm sao là phải 5 tiếng. Thì hiện tại thì tiếng nghỉ khoảng tầm 2 tiếng là tiếng xong, 1 tiếng là 2 tiếng xong. Rồi sau đó là mình phải thêm phần wig, sau đó thêm phần quần áo, phần giày, giờ sau đó thêm phần nail và thêm accessories. Có nghĩa là nó có rất là nhiều thứ khi mà trộn lại thì nó phải mất mình ít nhất từ 3 đến 4 tiếng để mọi người trở thành là hoàn chỉnh hoàn hảo trước mặt các bạn và để đi diễn cho bạn xem. Rồi rất là cầu kỳ luôn á. Thiệt sự là đối với Trang là Trang rất là may mắn, bởi vì Trang không có cần phải tạm cái ở dưới lại, cho nên nó nhanh hơn. Là không có cần phải làm như thế, nên mặc đồ lên thôi là được rồi. Nhưng mà đối với lại những bạn gay hoặc là những bạn nam á, mà để làm drag queen thì thật sự là đó là một cái khó nha, khó lắm luôn á. Và đôi khi á nha, mình rất là hâm mộ Tiến, bởi vì mình với Tiến cũng biết nhau rất là lâu rồi và mình đã thấy Tiến drag rất nhiều lần, rất đẹp mọi người. Nhưng mà cái khó ở chỗ là một khi mà các bạn drag á là các bạn không có đi tiểu được. Chính xác cái việc nó không phải vì cái phần đi tiểu, và có thể là về cái này hơi tế nhị, và nó về size nữa. Nếu mà có nhiều bạn drag queen thì có nhiều bạn nam size nhỏ thì sẽ rất là dễ touch, nó sẽ rất là dễ touch ở bên trong. Nhưng mà cái size các bạn bự á, đó là một cái khó khăn và đau khổ. Bạn có cảm nhận giống như là, bạn có biết giống như là bóp, bạn có nhớ hồi xưa mình đi học mình gọi cái câu là bóp nát trái cam á, là cái cảm giác khi mà bạn touch nó sẽ y chang như vậy. Đúng không? Nó nhức, nó đau, nó bứt, nhưng mà khi mà một thời gian khoảng từng 50 phút thì là bạn sẽ quen với cảm giác đó, thì bạn sẽ mất cảm giác đau. Rồi sau đó sẽ đến cảm giác khi mà bắt tè, thì cái đó nó còn coi như là kinh hoàng nữa. Cái là đúng, kinh hoàng nữa, nghĩa là khi mà mỗi lần mà tụi mình phải đi vệ sinh là mình phải nhờ một người bạn khác, nếu mà những cái bộ đồ cầu kỳ như thế này phải vô đứng canh thôi nha, là cỡ đồ tụi tao đi rồi kia, xong rồi rất là lâu. Rồi là từ một lần tụi em đi tại là khoảng 10 phút mới xong. Chỉ là để cỡ những cái lớp đồ này ra thôi. Vậy là mỗi lần mà tụi tôi đi coi show là cứ diễn được mấy bài là mấy bà cho nghỉ khoảng 20 phút.
là trong lúc mà tụi tôi đi uống đi kêu gọi nước, đi giao lưu khán giả thì là mấy bà sẽ đi giải quyết chuyện riêng. Đúng, một cái là giải quyết chuyện riêng, hay là đi thay đồ mới để cho cái show tiếp theo là đẹp nhờ. Có thể nói là cái nghệ thuật drag thì nhìn thì thấy nó đẹp, nó cầu kỳ, nhưng mà hay bị ở Việt Nam thì mình hay kêu nó là nghệ thuật giả gái, nhưng mà thực sự ngoài đời không có cô gái nào mà đúng rồi, lồng lộn như vậy hết. Nó là một cái bộ môn nghệ thuật và càng tìm hiểu thì sẽ thấy nó cực kỳ hay. Ví dụ nhiều khi hồi trước em thấy những cái bạn mà giả gái ngoài đường á, thì có thể khi mà ra đường sẽ nhiều như là cái cô chú mà chưa có hiểu biết nhiều á, tìm hiểu nhiều về cái cộng đồng LGBT hay là về drag thì nói là cho đến hiện tại nha, khi mà tụi em đi diễn và em nhớ mỗi lần mà em đáp taxi xuống mà em bước ra khỏi xe, cô chú kêu trời ơi nhìn kia đẹp quá, thì là cái mindset của các cô chú đã thay đổi và coi như là đây là một cái gì đó nghệ thuật, tụi nó đang hóa trang hay là tụi nó đang gì đó. Tôi nghĩ rất là hay. Nhưng một phần á, làm sao để các cô chú hoặc là những cái người ở cái thế hệ cũ mà họ có thể hiểu được á, là bởi vì cái sự đầu tư của các bạn drag bây giờ rất là kỹ lưỡng. Trang giả sử nha, bộ đồ của Valentine nè, hay là bộ đồ của Lệ Quyên ngày hôm nay Drag Quyên. Dạ. Bộ đồ của Drag Quyên ngày hôm nay hay là ví dụ như là cái món đồ của Trang như trên này đi ha, hay là bộ đồ hôm nay Trang mặc, thì tất cả những cái này đều là đồ handmade hết đó các bạn. Chính xác. Handmade hết. Các bạn không thể nào kiếm được đồ này ở bất cứ một cái store nào ở Việt Nam luôn. Drag nó làm cho chúng ta giống như là bạn phải tự làm được hết. Tại vì nếu mà bạn chỉ ra đường bạn mua một cái váy ở trong H&M hay là trong một cái shop và bạn mặc lên, thì khi mà người ta nhìn vô thì đây là chỉ là một con trai đang giả gái thôi. Còn khi mà mặc này vô mà kêu là không, bạn sẽ biết chắc là những cái đồ này không bán ở ngoài, và những cái tóc giả hay là những cái wig này sẽ không bán ở ngoài, và tất cả tụi mình phải tự làm hết từ A đến Z để cho hoàn thành một cái lúc. Tại vì thường là một cái lúc như thế này mình sẽ có một câu chuyện, một cái story behind ở đằng sau cái lúc như thế này. Mà nãy giờ mình nói nhiều về cái phần nhìn thôi, thật ra là để mà có thể trở thành một drag queen mà thành công á, là bạn phải biết đủ ngón nghề, biết lip sync, biết nhảy, biết vote, biết giao lưu khán giả, biết đem sự sáng tạo vào những cái màn trình diễn để làm sao khán giả có thể sướng quá, đã quá, móc tiền ra tip. Bởi vì tip là một khoản rất là quan trọng trong thu nhập của một bạn drag queen. Cho nên nếu có dịp đi xem drag thì hãy chuẩn bị thật là nhiều tiền để có thể tip cho các queen của chúng ta, và đừng bao giờ tiết kiệm khoản đó. Bởi vì những gì mà các bạn đầu tư và các bạn đem tới để cho cái phần trình diễn của các bạn á, nó xứng đáng đến từng xu của mình bỏ ra. Và mình làm như vậy để mình ủng hộ những cái con người mà đã hy sinh rất là nhiều cho một cái bộ môn nghệ thuật và cái hành trình của các bạn để có thể tới được cái sân khấu đó. Nó cũng rất là nhiều trở ngại, nhiều vướng mắc từ tài chính cho tới định kiến xã hội, và khó nhất chính là vượt qua được cái rào cản trong chính bản thân mình để được làm chuyện mà mình muốn. Em sẽ gọi cái đó là the ideal time, the ideal moment. Ngay cái giây phút mà các bạn bước ra trình diễn, nó là cái sự kết hợp cực kỳ hoàn hảo giữa tất cả các người khán giả đang xem, đúng không? Nhưng mà các bạn ấy mặc đồ không chỉ là đẹp nha, mà là chọn nhạc này nha, rồi nhảy theo nhạc này ha, lip sync theo nhạc này ha, tất cả những cái đó nó là một cái sự kết hợp hoàn hảo. Trời ơi, Duy nhớ hoài một lần, đó là cái bộ em làm Trung Hoa, cái bộ mà nó có cái râu ra, em nhớ không? Trời ơi, nó đẹp lắm luôn á mọi người. Cái idea của đó là Tiên muốn làm một Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không nhưng mà phiên bản drag thì có nghĩa là Tiên có bạn biết cái hồi xưa mà mấy cái lưu mà mấy cô chú hay có mấy cái cọng dây mà giống như của Tôn Ngộ Không á, quên là mình Tiên làm cái đó luôn. Mà nếu Tiên có hình mình sẽ để ra cho bạn xem. Không những là nó đẹp nha, mà là nguyên một cái buổi diễn á, nó đi theo chung một cái concept, cho nên là nó liên tục với nhau và nó rất đẹp mọi người, nó rất là đẹp. Vì nếu như mà tụi mình nhìn nó theo một cái hướng điện ảnh bình thường mà các bạn coi về Tôn Ngộ Không đi, các bạn sẽ không bao giờ mường tượng ra được là trong một cái buổi drag á, nó có thể đẹp như thế nào và nó có thể fun đến mức như thế nào. Bởi vậy nếu như muốn có cái trải nghiệm và cảm nhận được như Trang và chị Quyên ngày hôm nay á, thì bảo đảm mọi người phải một lần trong đời, ít nhất một lần trong đời để coi drag. Mà nói nghe nè, làm ơn làm chỗ bự bự lên xíu được không? Làm thì đẹp, khách thì đông, đúng rồi, mà cái chỗ nó chật ơi là chật. Cái bất tiện của Tiến có nghĩa là ở đây là có rất là nhiều bar ở đây là book Tiến diễn, thì mà mỗi lần mà cái show Tiến diễn ra và cái team của Tiến diễn là House of Valentine thì rất là đông các bạn. Cho là mình rất là may mắn khi mà mọi người rất là yêu quý tụi em, và cứ mỗi lần tụi em có show là mọi người sẽ kéo đi coi, mà một lần kéo đi là 150-200 khách trong một cái bar, mà một cái tức là mọi người như này. Thiệt luôn. Chị chút lúc nhúc để coi. Đúng rồi, chị lúc nhúc để coi, và mọi người kiểu như là ui, và mọi người khoan one second. Ủa rất con chim thì sao bé? Làm nhớ dễ sợ. Nó không tài.
vừa rồi là mới xúc một cái vòng tay, và bởi vì đã từng ngồi xem rất là nhiều những cái phần trình diễn của Sweet Valentine và The House of Valentine, thì chuyện nó diễn ra rất thường xuyên, và khán giả mỗi lần như vậy là sẽ gào rú và sẽ xem là mỗi khi có những cái sự cố bất ngờ xảy ra như vậy thì các queen sẽ làm gì để biến nó thành một cái khoảnh khắc đặc biệt cho cái tiết mục của mình. Mà đã ngồi coi rồi thì không thể nào ngồi yên được, vui vô cùng. Có là nhiều khi mà tụi mình diễn sung quá, tụi mình nhảy mà tóc quyết tụi mình rớt bồ bụp luôn. Khi mà tóc rớt thì là những cái bạn trong team tiếng các bạn xử lý rất là tốt, và có nghĩa là cho các bạn khách khán giả cứ tưởng đó là kịch bản, tụi em cố tình làm rớt cái đó để thành một cái comedy, vậy là một cái hài, thì em nghĩ là rất là vui. Thì nếu mà bạn có dịp đi coi thì các bạn đi coi show của Tiếng nha, bảo đảm các bạn sẽ không thất vọng, chắc chắn các bạn không bao giờ thất vọng. Thêm một cái nữa là vậy nè, không chỉ là những cái drag queen ở trong House of Valentine đẹp, kiểu nhảy hay, kiểu làm rất là hoàn chỉnh, mà khán giả cũng cực kỳ là nồng nhiệt luôn. Điều mà bản thân của em rất là yêu thích mỗi lần mà đi những cái drag show á, là bởi vì chính mình cũng cảm thấy được release, cảm thấy được thoải mái, được thấy là mình là mình nhất. Ví dụ nha, Trang không có thể nào đi lên bar và nhảy twerking được mọi người, nó rất là kỳ. Nó rất là kỳ, nhưng trong cái buổi drag show là we can go crazy, cái mọi người thoải mái luôn, mà mọi người sẽ có những cái dance battle, những cái lúc mà tụi mình nhảy, và lúc đó tụi mình twerk, tụi mình kiểu nhảy sexy dance, rồi tụi mình have fun, tụi mình làm rất là nhiều điều vui vẻ. Tuyệt vời ở cái chỗ đó nữa. Và liệu rằng á, khi mà tụi mình làm drag queen, drag king, hay là trong cái thế giới drag này á, có phải nhiều hơn là bởi vì chính bản thân của tụi mình được làm mình một cách rõ ràng nhất. Mà không có bất kỳ một sự phán xét nào. Đúng rồi, trong cái không gian đó không có bất kỳ một ai sẽ phán xét bạn. Cho nên có nghĩa là đó là cái hay của những cái drag show. Có nghĩa là khi mà bạn tới drag show á, bạn sẽ giống như là bạn đang ở trong một cái gia đình. Bởi vì cho dù cho là bạn là có rất là nhiều bạn thẳng là straight đi coi show của Tiếng, nhưng mà các bạn rất là nhiệt tình với những cái bạn gay, và cứ là mọi giống như là bạn bè của nhau, gặp rất là lâu, nhưng hai người xong rồi thích nhau, kiểu quay nhìn nhau hét lên, xong cái là bạn của nhau luôn trong một cái buổi tối hôm đó. Nói chung là một cái sân khấu drag thì là được biểu diễn bởi những con người nhìn rất là quằn quện và quằn quại, nhưng mà cái không gian do drag tạo ra cực kỳ an toàn để bạn có thể thể hiện bản thân mình, để bạn có thể ngoài đời ăn mặc nhàm chán, nhưng mà khi mà các bạn đi coi drag, bạn hoàn toàn có thể mặc những thứ lồng lộn, diêm dúa, những thứ gì mà các bạn cảm thấy hạnh phúc nhất. Các bạn được là các bạn bước vào không gian đó, làm tất cả những chuyện mình muốn, dĩ nhiên là trong sự an toàn và cái sự tôn trọng màn biểu diễn của các bạn drag queen. Đó là một không gian cực kỳ an toàn mà nghệ thuật drag tạo ra để cho các bạn dần dần khám phá cái bản dạng giới của mình, cái sự thể hiện của mình ra. Nếu như mà có sự so sánh là dù mình đi vô một cái bar quá sang chảnh thì đôi khi mình sẽ hơi bị khớp, mình giữ mình quá. Nhưng một khi đã bước vào một không gian cho các drag queen, tất cả những cái rào cản nó được rũ bỏ, để chỉ có đây là có niềm vui, có sự chấp nhận, có sự đồng thuận, có niềm vui được đến là mình. Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng Vietcetera trong hành trình cởi mở và khám phá bản thân. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Sử dụng code dưới đây để được giảm 15%. Ngoài ra, Durex Jeans cho cuộc yêu vô lo với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Thì Tiến ơi, mình nói nhiều về cái cách là tạo ra một cái không gian an toàn thì em có nhắc nhiều đến cái House of Valentine. Em có thể giới thiệu một chút xíu về cái House of Valentine không? House of Valentine của em là được thành lập gần 1 năm rưỡi rồi. Thì là trước đây là em thường em đi diễn, và em có hay mời các bạn ở những cái lần các bạn diễn solo, diễn chung với em. Thì sau đó thì em thấy là tại sao mình không làm một cái house để mà tụ họp lại những bạn thật sự đam mê drag và thật sự phong cách diễn rất thật sự chuyên nghiệp á. Là em muốn trong team của em. Và sau đó là em bắt đầu là em thấy là Kem, tại vì team thứ nhất là Kem là một người em rất là thân với Tiến và chị Trang. Thì sau đó là Tiến cũng đã từng book Kem diễn rất là nhiều event rồi. Tiến kêu là Kem ơi, em muốn qua team anh diễn không? Thì đó Tiến đồng ý. Thì sau đó là Tiến là thu nạp thêm tất cả những cái thành viên khác đều là accident nha. Có là đều những cái bạn mà khi mà Tiến nhìn vô, các bạn nó kêu là em có tố chất làm drag queen, em nên vô team anh. Và sau đó là khi mà vô thì Tiến train. Và sau đó là cái thành viên mới nhất của nhóm Tiến là Onika, là cái bạn đã dress up cho anh Nam ngày hôm nay. House của Tiến là khoảng tầm 7-8 bạn, thì vẫn còn 2 bạn đang trong training để mà chuẩn bị ra diễn chung với team em. Thì hầu như tất cả những bạn trong team của Tiến, thứ nhất là sẽ đầy đủ yếu tố, rất là nhiều yếu tố hợp tủ, là đẹp,
rất là giỏi, rất là siêng năng, và bảo đảm khi mà ra diễn là các bạn sẽ phải wow. Thì chắc chắn các bạn một điều như thế này thì các bạn nên đi coi để bạn được là hiểu được là các bạn đam mê như thế nào và thật sự là nghiêm túc như thế nào về cái mô hình drag queen này. Mà đẹp nha, ý là em là một người rất là háo sắc đó mọi người. Yes. Cho nên là em thích cái đẹp, và chính vì như vậy cho nên là khi mà em đi coi drag show mà là những cái drag show đẹp á, em sẽ quá là thích luôn. Kiểu giống như là bị fall in love, kiểu giống như không biết sao nữa mà điên cuồng luôn, vì quá đẹp, mọi người quá đẹp, quá chỉnh chu là mình sẽ rất là thích. Nhưng có một thứ là như thế này, liệu rằng á là ngoài cái việc đẹp ra thì ở trong nghệ thuật drag á, nó có những cái kiểu những cái style khác nữa hay không, những cái ví dụ như có cái style mà nó dark hay là nó có thì nói chung là drag thì nó không có boundary, nó không có giới hạn, thì các bạn có thể là có nhiều style như là Dracula. Nó là một cái show luôn, nó giống như là RuPaul nhưng mà nó là một cái style là rất là ma mị, rất là dark, siêu dark. Đó là chị nhìn vô cái là nhiều khi em nhìn mấy cái lúc em sợ luôn á, nhưng mà rất là đẹp nha. Chị sợ nhưng mà theo kiểu đẹp, và chị nhìn biết nó là art. Khi mà gọi là House of Valentine, gia đình của Valentine, thì cái định nghĩa chữ gia đình hoặc là cái chữ nhà của em đối với cái cộng đồng drag như thế nào? Khi mà các bạn tới trong cái house riêng của em thôi, có nghĩa là em đối xử với các bạn tất cả như là một gia đình luôn. Có nghĩa là làm chung, đi tập chung, đi ăn chung, đi diễn chung. Có nghĩa là anh thấy em có nhiều bạn chỉ là bạn được book và bạn tới nơi bạn diễn cho tôi xong tôi đưa tiền bạn đi về. Còn của tụi em nghĩa là tụi em đi may đồ chung, đi mua vải chung, cái là tụi em sẽ làm tất cả mọi thứ chung hết. Đi cũng như là trước khi tụi em đi diễn thì tụi em sẽ tụ ở nhà của em. Thì em làm một cái phòng gọi là drag room của Tiến để cho các bạn thấy là khi mà tới là các bạn sẽ dress up hết ở một cái căn nhà đó, và tụi mình kéo nhau đi diễn. Thì có là hầu như là tất cả những các bạn trong team Tiến là đều từ ở dưới quê lên này ở, cho nên là các bạn hầu như các bạn phải thuê nhà, và các bạn cũng rất là khó khăn về gọi là cái tài chính để mà duy trì. Đó là được, thì hầu như là em là support về cái phần đó. Có nghĩa là em sẽ là mua vải này cho các bạn, thì các bạn tự may, hoặc là em support các bạn may. Thì cái này đối với em house có nghĩa là nó là một cái văn hóa. Nếu như là khi mà bạn có một cái house, có nghĩa là thì cái người leader là phải là cái người take care cho cả một cái house đó, và hướng và lead cái team của mình đi chung là đều đẹp, giỏi đều như nhau hết. Tiến giống như mẹ ha, một người mẹ, the mother of the house. Mẹ. Trời ơi, hồi xưa lúc mà tôi biết bả là bả đẹp trai lắm, rất đẹp trai. Xong rồi tụi tôi đi chơi với nhau thì tôi không ngờ là có một ngày thì cái cậu bé nhỏ mong manh đó có đủ sức mạnh để mà kiểu quật lên để đeo đuổi một cái bộ môn nghệ thuật mà lúc đó còn rất là mới, và cho tới cái ngày hôm nay là bạn hình thành được một cái house và tạo được cái không gian an toàn. Thì nói về cái nhà thì hồi nãy em có nói là cái chuyện mà các bạn lên rồi các bạn cũng hơi vất vả trong cái đời sống và phải thuê nhà, đúng không? Thì khi mà anh rất vinh hạnh khi mà Tiên, Onika và Kem nhận lời tham gia cái chương trình ngày hôm nay, thì đó là một cái sự vinh hạnh rất lớn của anh. Và khi mà anh muốn qua nhà để lựa đồ, để fitting á, thì Onika có nói là nhà em siêu nhỏ anh Nam ơi, em ngại lắm. Thì anh chỉ nói là big talent. Đối với Nam được mời vào cái không gian của các bạn drag là một sự vinh hạnh và là một cái trải nghiệm tuyệt vời của Nam của ngày hôm nay. Vậy thì thật ra Trang, cái định nghĩa nhà á, ngoài cái cảnh là bây giờ hiện tại nó là một cái hình thức để mọi người có một cái nơi để làm việc cùng nhau, để cùng booking, để hỗ trợ nhau, support nhau về tinh thần và tài chính, thì hồi xưa á, cái định nghĩa house nó khác nhiều lắm. Khi mà cộng đồng LGBT vào thời điểm đó bị xã hội ruồng rẫy, bị gia đình ruồng rẫy, họ cần có gì? Cần có cơm ăn áo mặc, cần một cái nơi chốn an toàn. Và nhất là khi đó là một cái đại dịch HIV/AIDS nó đang diễn ra trên toàn nước Mỹ và người đồng tính không nhận sự trợ giúp nào của chính phủ Mỹ lúc đó, thì cái sự xuất hiện của những cái nhà do những cái người mẹ họ cưu mang những cái bạn LGBT trẻ cho họ một cái nơi an toàn, và nhất là để chống lại đại dịch AIDS về kiến thức nè, về y tế, cũng như là đem những cái tài nghệ của nhau ra để thi thố, để gắn kết cộng đồng. Thì cái ý nghĩa của cái house nó rất là hay, và nếu mà các bạn có thời gian các bạn hãy thử tìm hiểu về cái truyền thống này thì các bạn sẽ thấy rất là yêu cái cộng đồng LGBT của mình. Là có một cái lịch sử đấu tranh vừa đau thương vừa nhiều nước mắt, nhưng ngược lại nó rất là ấm áp và rất là đoàn kết.
có một điều này là Nam siêu ngưỡng mộ Tiên luôn, là Tiên rất cứng đầu. Em come out rồi đúng không? Dạ rồi. Em có thể chia sẻ cái hành trình come out của em một chút xíu cho các bạn nghe được không? Thì cái hành trình come out của Tiến á là Tiến come out lúc hầu như là Tiến come out lúc mà Tiến học đại học. Thì là cái đợt đó thì Tiến nhớ là cái là tại vì gia đình của Tiến rất là khó khăn, cái là mẹ Tiến bán chè, bố Tiến chỉ sa ba gác. Thì mẹ Tiến bây giờ vẫn bán chè nha. Nhưng mà chưa bao giờ em không hết tự hào vì bố mẹ em. Tại vì thực sự là bố mẹ Tiến là làm việc rất là cực khổ để mà lo cho Tiến và em, cha của Tiến và chị của Tiến. Thì cái lúc mà Tiến come out ra thì Tiến nhớ là bố Tiến thực sự là cái là đúng là mình biết mình con nít mình hay bị đánh lắm, là mình lì nữa phải không, mình vừa lì mình vừa cứng đầu nữa, xong mà mình vừa come out nữa thì là bố Tiến đánh em suốt luôn, đánh em suốt luôn. Tại vì thực sự là bố mẹ cứ suy nghĩ là nhà mày đã khó khăn rồi, mày còn gây nữa rồi mốt sau này ai sẽ lo lắng cho mày. Thì Tiến nói mẹ thôi, cái làm mẹ cứ để đi, để con sẽ cho bố biết là không có gì sai khi là gây hết. Thì càng lớn thì Tiến có là Tiến đi làm xong rồi Tiến đối với tiếng Anh Tiến tự học với các bạn. Thì cái là cái chỉ có một cái là các bạn đừng nghĩ là cái gì mình không làm được, hoặc là mình sinh ra trong một cái môi trường khó khăn mình sẽ không làm được. Nếu mà các bạn muốn thì các bạn sẽ làm được. Thì giống như là tất cả về drag, cái là về make up rồi là Tiến sẽ tự học hết, tự học make up, tự học Anh văn, tự học cái này kia. Cái là tất nhiên là mình sẽ có cái tài lẻ nữa. Em nghĩ là tụi mình rất là may mắn khi mà tụi mình những người trong đồng LGBT là tụi mình có rất là nhiều tài lẻ rồi đó. Thì sau khi em come out xong thì ban đầu thì bố em cũng nói chung là cũng khó khăn với em lắm. Và sau khi là em đạt được những cái thành tựu trong như là công việc nè, rồi em tự lên báo, em tự lên TV, rồi có một thời chứ em có làm người mẫu nữa, có làm người mẫu với các bạn. Thì là Tiến diễn Fashion Week này kia, thì là khi mà được lên TV á thì Tiến có gọi cho mẹ Tiến là mẹ ơi mở TV lên coi đi. Thì sau đó là bố Tiến cảm thấy là bố Tiến bắt đầu là có những cái thay đổi trong cái cách mà nói chuyện với em và cái cách mà nói chuyện với mẹ em về em. Thì đó, sau đó khi mà nhiều khi em Tiến hay lên trên chỗ mẹ Tiến bán chè để chơi với mẹ cái chỗ chợ, thì là bố Tiến hay đi vòng vòng khoe, đem Tiến đi khoe với những cái cô chú trong chợ là đây là nhí con tôi nè, đó là người mẫu nó này kia. Thì cho đến hiện tại bây giờ thì là bố của em cực kỳ tự hào về em luôn. Và cái là Tiến thay đổi bố Tiến là từ một người thật sự là bố Tiến rất là anti gay nha, hồi chứ bố Tiến phải là anti gay luôn á, và từ đó giờ là bố Tiến coi như là siêu toán. Và chỉ có một tâm sự nhỏ cái là em ruột của Tiến cũng là gay luôn. Dạ, và em ruột của em cũng đã come out luôn. Và em ruột của em hiện tại cũng đang làm drag queen và cũng đang trong House of Valentine của em luôn. Thì sau đó là bố em thay đổi rất nhiều. Cái đến hiện tại là bố của Tiến là support cả Tiến và em ruột của Tiến luôn. Và chưa bao giờ complain, tại vì thật sự là bố mẹ đang thấy đây là một con đường, đây là một cái nghề thật sự, và đây là một cái con đường chuyên nghiệp và em theo đuổi, chứ không phải chỉ là tại vì mấy đứa này nó thích, nó ham vui, nó ham hố, những cái trò lố này nó mới đi làm. Thật sự bố mẹ thấy rõ là đây là một công việc. Giống như là Tiến vừa đi sinh về là mẹ Tiến rất là tự hào luôn, bố mẹ chị khóc sống khoe. That's so cute. Trang đã từng coi em của Tiến diễn chưa? Rồi, đẹp lắm. Bất rất ngờ queer luôn, rất bất luôn. ngờ. Có nghĩa là nếu mà bạn thấy em của Tiến ở ngoài đời và em của Tiến trên sân khấu, nó sẽ như là hai phiên bản khác nhau. Chị Trang biết rồi đúng không chị? Từng gặp cô ngoài rồi. Tôi hên lắm bà, tôi rất là hên với cái nghệ thuật này, đi coi lần nào cũng trúng mánh hết. Thì hôm đó là mình coi thì mình thấy có một cái drag queen mới xuất hiện, đi lên diễn I'm Slave For You, mà kiểu diễn rất là sung và rất tới. Xong cái bà xuất hiện, xong bà Tiên giới thiệu đây là Valentine của cô, đây là em trai ruột của mình. Trời ơi, là tôi muốn đá trong quần luôn. Tôi la không còn cái cổ họng luôn mọi người. Tại vì tôi biết cái hành trình come out của bả vất vả vô cùng. Thì giống như dạo đường sẵn vậy đó. Xong cái bà cô bả đi thôi. Đúng rồi, em nghĩ là đối là Tiến dạo đường sẵn để cho em của em đi thôi đó. Nhưng mà có một điều đó là hai người thì hai hình thái drag rất là khác nhau. Rất là khác nhau nha. Em của Tiến dị trong cái sự đẹp, dị là dị thiệt nha mọi người, trong cái sự đẹp. Và có một điều buồn cười ở chỗ là vậy nè, là khi em drag á, em đẹp vãi. Đúng. Kiểu amazing luôn á mọi người, kiểu là với Trang thì nhìn khá là high fashion luôn á. Nhìn rất là high fashion. Tại bình thường á là
Tiến á, là dù là trai á hay là dù là giả gái á thì đều rất là đẹp mọi người. Nếu mà các bạn đi vào Facebook của Tiến và coi hình Tiến là con trai á thì con gái bảo đảm mê ngay nha. Rất là đẹp trai, ăn mặc cũng rất là đẹp luôn. Quảng cáo em. Ủa anh ăn đẹp trai nè. Cái sự đẹp này là cái sự đẹp phi giới tính đây nè, đẹp lắm. Là tôi đẹp phi hành phi tỏi hay gì má? Cưng á là cưng đẹp, nhưng mà cưng hôm nay là cưng là chị Quyên, hôm nay mình nói chuyện với Tiến. Okay. Còn anh Kina của mình ở nhà rồi, hôm nay Quyên đi mà sao Quyên khó khăn với lại tôi quá vậy? Anh chưa được nghe câu chuyện của em đó không nào? Chuyện của em thì anh có biết sơ, nhưng mà em của em cái giây phút đó ba mẹ em nói gì? Có nghĩa là em có nhớ là cái đó là mẹ em gọi cho em, xong rồi cái mẹ em khóc quá trời luôn, kêu là Nhí ơi mày về liền, ở nhà mình tên Nhí, Nhí ơi mày về liền đi, có chuyện rất là gấp rồi. Xong rồi cái mình cũng sợ, mình chạy lờ chạy về, thì khi mình chạy về tới nhà thì mẹ mình mới kéo lên lầu, cái mẹ mình ngồi khóc, cái bố mình trên lầu luôn, cái là bố mẹ mình ngồi ở đó và kêu là mình biết tin gì chưa, kêu chạy chưa, kêu thằng cui á nó gai giống mày luôn rồi. Xong rồi cái mẹ mà nói là ủa gì mày biết không Nhí, kêu không biết gì hết đó, trời nghĩ sao không biết mấy cái này. Biết không bà? Trời biết má, trời ơi tôi biết, nghĩ tới em mình không biết, nhà nước liền má, biết lâu rồi, biết em biết con cui là gây là chắc phải gần 2 năm rồi. Tức là em có cái vai nhưng mà em không bao giờ em kể đến này, em không quan tâm. Thật sự là em rất là thương em trai của em, có là Tiến với em rủ Tiến rất là thân. Thì sau mà vừa nói xong thì mẹ Tiến kêu em rủ Tiến lên và kêu là bây giờ nói chung là nếu mà em như anh mày rồi thôi, bây giờ tao với bố mày chỉ cần biết là mày học cho xong đại học rồi mày muốn làm cái gì mày làm, mày muốn quậy cái gì mày quậy, tao cho mày tha hồ mày quậy, chỉ cần học xong đại học. Em nói em nó may mắn lắm luôn á. Em nhớ cái hành trình của Tiến á, bạn nó không cho Tiến bị đánh, mà Tiến bị đánh mà kiểu như ngày nào cũng bị đánh luôn á. Nói chung là muốn đánh cho thẳng luôn đúng không? Đúng rồi á. Nhưng mà đánh không thẳng được. Đúng rồi á, đánh cho thẳng đó các bạn, mà càng đánh Tiến càng mê trai đó các bạn. Thì thôi nói chung là em có Tiến thì bây giờ rất là ok, và nó thực sự là Tiến càng hạnh phúc khi mà em nó được sống với mình mà. Và mỗi lần em thấy khi mà nó trên sân khấu á là em cảm thấy là cô nó được sống là chính mình. Đúng rồi, nó là chính mình luôn, là nó được thả cái gọi là cái chất cái nghệ của nó. Dạ đúng rồi, cái nghệ của nó, đúng rồi, và nó muốn làm và được làm những cái gì mà mình thích. May mắn hơn nữa là bố mẹ Tiến cực kỳ support Tiến với em Tiến vào cái chuyện này. Và em nhớ cái lần đầu tiên mà khi cô diễn Lady Gaga Telephone, em nhớ anh biết clip mà anh nhớ không, mặc cái đúng rồi, mặc cái áo ngực xong mặc cái quần xịp, xong rồi mẹ Tiến kêu là trời ơi mày diễn cái gì mà mặc đồ dâm tặc vậy, mày mặc đồ dâm tặc vậy hả, người ta nhìn vô người ta cười sao má, cái không, tao không có cười đâu mẹ, thấy không, mở clip lên người ta la quá trời luôn, xong mẹ kêu thôi tưởng người ta cười mày, người ta sợ thôi chứ người ta la thì ok. Dễ thương. Trời ơi sau này làm ơn á cho tụi tôi á hả, dạy cho tôi diễn một show thôi cũng được. Không, bữa nay em sẽ mời anh chị collab luôn. Thiệt luôn á, tôi muốn á là tôi cầm một cái giỏ bao cao su á, xong rồi tôi ném nè, tôi nói là ok đây chính là Mị đến từ cỡ mở các bạn nhớ nha, Durex là nếu mà đợt sau Tiến có show các bạn sponsor Tiến sẽ sẵn sàng mời Trang tới để Trang phát tại vì em nghĩ rất là ok. Tại vì mỗi lần cái track show của Tiến 95% hầu như là gay hết, nhưng các bạn gay đi coi thì tất nhiên khi mà các bạn đi coi bạn hầu như nhiều bạn nhớ nó rất là single. Tiến hay đùa là oh my god, it's like if anyone single in here, yes, yeah, you can catch another one, flirt, you know, buy a drink for another one that you like, something like that. Và tại sao chúng ta lại không có thể là tặng các bạn, đúng rồi, tặng các bạn cái này để, tại vì khi mà em đi Singapore người ta tặng á anh, đi Singapore có nghĩa là cái chỗ mà em diễn á, người ta nói là người ta phát bao xu miễn phí luôn. Tại vì người ta biết là khi mà có những cái party, gay party hay là những cái gay event như vậy á, thì tất nhiên các bạn sẽ rất là dễ mingle. Chính xác. Rất dễ mingle, thì Tiên là nếu mà Durex có thể lần sau các bạn muốn tài trợ để chị Trang tới quậy, Tiến sẵn sàng. Trời ơi, đúng là mẹ luôn, đi tới đâu đúng là mẹ ha, đi tới đâu là sẽ tìm kèo, tìm mối, tìm booking, giới thiệu con cái để phát triển cái công việc của mình. Trời bà, tôi kể hồi đó tôi đi coi drag, xong cái tôi thấy một cái anh kia đẹp trai, ngon, lành lắm, tôi địa từ đầu tới giữa chương trình. Xong cái lát anh tới, anh đưa nem cạc. Đầu tiên là anh tới, anh đưa nem cạc, như mình như được mở cờ trong bụng vậy đó, nó chết rồi, thích quá, nay không có về nhà. Xong cái tôi nhìn thấy ghi tổ chức y tế, cái xong anh đưa tôi thêm cái bao cao su, cái rồi xong cái tôi cười, tôi cảm ơn, tôi thấy anh vẫn hot và tôi vẫn muốn đi về nhà với anh, mà xong cái anh đi phát cho những người khác mà. Là hôm nay là cái buổi anh đi làm bà ơi, chứ không phải một cái buổi anh đi chơi với tôi. Vậy sao không xin số điện thoại của anh? Tôi stalk được tới Facebook luôn bà, xong người ta về nước.
Trời ơi, tiếc. Thì hồi nãy đó để mấy cái không gian này nó vui, nhưng mà người ta luôn quan tâm tới cái sự an toàn. Dạ đúng rồi. Với lại nhất là trong cảnh tranh tối tranh sáng, xong rồi uống rượu uống bia là mình hay vui quá chớn, đúng không? Đúng rồi. Thì vâng, vẫn có những con người âm thầm vừa biểu diễn vừa bảo vệ, như mẹ Tiến đây. Trời, bé ba tốt. Đúng rồi, lần sau em sẽ làm như vậy đó. Lần sau em sẽ chơi, không, lần sau em sẽ chơi game và em kêu là các bạn the winner gonna win this. Yes. Yes. And what size you are, you need to let me know so I can pick the size. Yes. Má này chuyên môn có trò thấy ai đẹp trai. Anh ngoài đây có khách sạn Thanh Mai 70.000 giờ, 70.000 giờ. Anh là giờ bà có thêm một cái lớp nữa là 70.000 giờ. Mà em không biết khách sạn nó nằm ở đâu luôn, tới giờ em biết khách sạn nằm đâu. Trong điện thoại. Em nói lại sao mà kiểu như ủa cái chỗ đó nhà mày mở sao mà mày cứ bia cho cái hotel còn gì Ngọc Mai hả ta? Ngọc Mai hả? 50.000 tiếng. 50.000 tiếng. Nhưng mà cái khách sạn này trong huyền thoại ha, nhưng mà cái bao cao su là có thiệt, là con má này cứ đi mà bán, đi mà tặng. Ê, mà anh thấy hay một cái chuyện là khi mà ba mẹ em ngay cả trong những cái giờ phút mà đau khổ nhất vì con cái nó không có đúng như ba mẹ muốn á, thì ba mẹ vẫn muốn em là ví dụ như là học đại học nè, vẫn muốn được an toàn. Và khi mà thấy con mình đi biểu diễn, thấy con mình ăn mặc như vậy thì chỉ sợ con mình bị chê cười thôi. Nhưng mà khi mà thấy cái đó là cái không phải tiếng chê cười mà là tiếng cổ vũ là ok hết. Thì nếu như mà với những bạn đang xem chương trình này mà có cái nguyện vọng là sẽ come out trong tương lai, thì em có những cái bí quyết gì để cho các bạn chuẩn bị về mặt tất cả các mặt để cái chuyện come out nó được dễ chịu? Đầu tiên là tôi nghĩ là các bạn phải biết được là cái tính của bố mẹ mình như thế nào. Mình phải biết là bố mẹ của mình sẽ phản ứng khi mà come out, phản ứng với bạn như thế nào. Bởi vì khi mà bố mẹ bạn chưa chuẩn bị cho cái sự thật đó mà bạn đã và chỉ bạn kêu thôi bây giờ tôi come out để cho gì, thì nó thứ nhất là nó sẽ làm ảnh hưởng tới cái mối quan hệ của bố mẹ bạn với bạn. Cho nên bạn phải thực sự là suy nghĩ thật kỹ để mà chắc là với thứ hai là các bạn phải giải thích cho bố mẹ bạn hiểu là không có gì sai khi bạn là gay hết. Tại vì thường tôi nghĩ là phụ huynh hay sợ là bị hàng xóm chê cười. Hàng xóm nói ra nó vô kêu là ôi con bà này BD, con bà kia homo, con này BD, thì cái đó là bố mẹ hay bị ngại những cái chuyện đó. Thì mình chỉ nghĩ hết cho bố mẹ hiểu là mình là con của bố mẹ. Và cái quan trọng là nếu mình ra đời và mình là người tốt, mình không hại ai, mình có công việc ổn định, giống như Tiến là tại vì tất cả những hàng xóm của Tiến rất là quý Tiến. Tại vì là biết được là Tiến rất là thương bố mẹ và luôn luôn làm cho mẹ em tự hào. Thì nghĩa là nếu mà bạn chỉ cần cho các bạn mà thấy được cái điều đó thì chắc chắn bố mẹ các bạn sẽ support bạn luôn. Tại vì thật sự là em nghĩ là bây giờ mọi người rất là thoáng hơn anh, không có như hồi trước nữa. Thì nghĩa là các bạn chỉ cần ngồi lại và tâm sự thật là nhiều cho bố mẹ hiểu thì chắc chắn các bạn sẽ chấp nhận các bạn. Nếu như mà bố mẹ của chúng mình nó quan tâm về cái chuyện là con cái cần phải có sự ổn định và thành công ấy, thì các bạn cũng có thể dễ dàng chia sẻ rằng là có rất là nhiều những người mà họ trong cộng đồng LGBTQI+ và họ rất là thành công trong công việc của họ. Dạ đúng rồi. Họ vẫn có cuộc sống rất là hạnh phúc. Thì bố mẹ chắc chắn sẽ cảm thấy rằng là thật ra con mình cũng có thể như thế. Và nói thiệt với mọi người luôn, bố mẹ các bạn không có cấm các bạn gay, homo, lesbian or something like that, không có. Bố mẹ sợ các bạn là sợ các bạn không chịu nổi những cái áp lực từ xã hội chê cười các bạn. Cho nên là lý do tại sao mà 10 năm trước hoặc 15 năm trước khi mà mình công khai mình trong LGBTQI+ thì sẽ rất là khó. Nhưng mà bây giờ thì khác rồi. Nhất là nếu như các bạn ở những thành phố lớn, như ví dụ như ở Sài Gòn, thì mọi người rất là cởi mở. Nếu không muốn nói rằng là rất nhiều người ủng hộ cộng đồng LGBTQI+. Tại vì em nghĩ là mọi người giờ đi đâu cũng thấy luôn á. Em phải đi đâu với cái điều, tại vì biết sao, tại vì em thấy bây giờ tất cả các bạn bây giờ là các bạn ăn mặc rất đẹp và các bạn không ngại ăn mặc đẹp đi ra đường. Cho nên thấy rất là thích bây giờ, tại vì là những cái bạn hồi xưa kiểu như em mặc đồ phải là mặc đồ mà kiểu như em nhớ em mua những cái áo hoa hoa là bố em la liền, kêu là mẹ ăn mặc gì mà giục cái áo liền cho tao, mua mặc áo nó đơn giản thôi, xong rồi mặc áo polo. Còn bây giờ tiếng nói tất cả những cái cỡ tuổi em mà những bạn gay mà 20, 21 mới lớn ăn mặc siêu đẹp luôn, mình tưởng là giống như là đi fashion show. Mà đừng có nói, đừng có đặt lên người ta kêu là gay thì mặc áo hoa hòe. Chồng tôi Tiến nhớ không? Đúng rồi. Ơi, ông Chép ông thích mặc áo lúc nào cũng giống như là vacation mode đó mọi người. Chính xác. Cái lần trước lúc mà Tiến đi uống với Trang với anh Chef á, Tiến với anh Chef còn đổi áo cho nhau nữa. Cứ là đổi áo cho nhau đó luôn. Để em vẫn giữ cái áo Chef. Mấy con má đi rồi tao ở đâu ta lúc đó. Quá. Sao giờ tao mới nghe nói chuyện này ta? Đánh lẻ. Wow. Okay. So I'm gonna start my own house. Em xin lỗi chị Quyên, lần sau em chắc chắn là sẽ mời chị Quyên nữa chứ. Các bạn gửi CV về The House of Drag Queen, mình nhận hết.
Nhưng cuối cùng có một thứ như thế này nè mọi người. Trong cái hành trình mà mọi người đi tìm mọi người là ai, hành trình mọi người tìm ra cái sự nghiệp và cái giá trị của bản thân của mình á, thì có một điều các bạn luôn luôn cần phải nhớ, đó là phải bảo vệ an toàn về sức khỏe của các bạn trước. Bởi vì á, nếu như các bạn trong cộng đồng LGBTQI+, mà nhất là MSM là Men Have Sex With Men, là nam quan hệ với nam á, thì cái khả năng các bạn nhiễm các cái căn bệnh STD nó sẽ cao hơn rất là nhiều do những cái yếu tố về mặt cơ thể. Cho nên thành ra đó là lý do tại sao á, mà chúng tôi ở đây sẽ làm sao track á, tao track xong rồi gì nè. Lấy đi tao lấy bảo vệ bản thân của mình. Chính xác các bạn. Và ngoài ra là chị drag queen của mình nó đã nói biết bao nhiêu lần, nó đúng là anh của chị drag queen là anh Kỳ Nam đã nói suốt về cái chuyện rằng là ngay cả cái việc mà uống Grab á cũng ở Việt Nam là miễn phí á mọi người. Miễn phí luôn á, cho nên thành ra là hãy bảo vệ bản thân của mình để trong cái hành trình khẳng định mình là ai, các bạn luôn luôn có một cái sức khỏe tốt. Kể một cái chuyện liên quan tới drag mà nó cũng khá là thú vị là Trang hay đi các trường mà Trang hay nói là các bạn có thể thể hiện bản thân mình ra như cách nào đó mà không gây khó chịu, đúng không? Cái sự thể hiện bản thân mình nó không gây cái sự khó chịu cho cộng đồng. Thì có cái chuyện này cũng vui vui là trong cái văn hóa drag thì tụi mình thường không có cần phải vỗ tay mà tụi mình có thể như vậy. Thấy we have a lot like handshake now. Là làm nhiều thì trong cái môi trường vũ trường đúng không? Thì đúng thấy rồi. ai biểu diễn hay là mình hay là cái này nè. Thì tôi bị quen cái nếp đó. Tôi đi cà phê sân vườn thì có một cái ban nhạc đang hát ở trên kia mà hát hay quá, cái bạn tôi anh em mày làm gì vậy? Sao mày vô duyên vậy? Nó gì vô duyên, tao đang ủng hộ bà làm gì, bà kêu tao im đi bà. Cái tao nói hai quên để tao tém lại xong cái chỉ tay xuống cái. Bây giờ là mọi người biết rồi đó, chúng ta có thêm một cái cách nữa là nói thiệt nha, là hồi trước á, là bản thân của Trang á, là Trang là một cái người mà Trang nói là Trang yêu thích ai hoặc là Trang có cái sự kiểu cảm thấy cái người đó rất là attractive với mọi người quyến rũ á, là không nằm ở giới tính của họ. Đã nói thẳng luôn tới bây giờ luôn là đối với mình đó là Tiến rất là đẹp trai, kiểu đẹp vãi. Tiến rất là hòa đồng các bạn, cái là khi mà Tiến làm con trai á, Tiến rất là em rất là friendly á, cho nên đó là cái mà làm cho mọi người trời ơi, ngoài cái chuyện friendly ra là đẹp trai. Đẹp trai mà ăn mặc đẹp nữa nha. Bởi vì ta có chồng mấy bà, ta có chồng Tây chồng đồ mà tức cái người ta có chồng mất tiêu rồi, trời ơi. Thì bà định sao, định tới bà hay gì? Không có, nhưng mà hiểu không, tức nghĩa vậy nè, khi Tiến ở hai cái version đó, hai cái version rất là khác nhau, giống như là một khi mà đã drag một cái là bỗng nhiên trở thành chị em bạn gì liền. Đúng rồi, có là em ngay trên bản thân em cũng không hiểu từ tại sao là khi mà em mặc đồ drag chỉ không đổ tôi bùm một cái thôi là ngay cả cái hành động và cái thái độ, cái tính cách nó sẽ thay đổi, như là Tiến có hai nhân cách vậy đó. Nhiều khi tôi nghĩ là thật sự mình có hai nhân cách không Tiến cũng chẳng hiểu, và Tiến không phải gồng. Nhiều khi mấy bạn cứ bị nhầm tưởng là Tiến mày đang diễn hả, mày đang diễn nó giống con gái rồi không, tự động nó bộc ra trong con người mình luôn. Nó giống như là điều đó là drag, nó là để cho bạn thể hiện một cái tôi khác, nếu mà trong người bạn có sẵn rồi thì chắc chắn nó sẽ tự bộc ra khi bạn làm drag luôn. Hay ha. Nhưng mà như vậy thì theo em thì cái nào là cái mới đúng là mình? Cái nào cũng là em hết. Em thấy cái nào cũng là em hết. Khi Tiến là nam, Tiến cũng là Tiến, và khi Tiến là Valentine thì Tiến cũng là Tiến luôn. Nó chỉ khác có nghĩa là cả hai cái nhân cách này nó sẽ thay đổi xung quanh bạn như thế nào thôi. Thì cái là khi bạn có dịp để gặp Tiến khi mà Tiến làm drag và out of drag thì các bạn sẽ thấy rất là rõ. Chị Trang đi quậy Tiến có nghĩa là hai chị em đi quậy khi Tiến là con trai hả, Tiến nhậu xịt quá cần câu, hai chị em phải Tiến bế Trang về luôn. Đúng, mỗi lần mà bế Trang về luôn. Tôi gặp bả là drag á thì tôi vui lắm, mà xong tôi gặp bả là trai tôi khớp, thì tôi nói ai đây, ai nhìn cũng ok quá ta, sao thế. Nhưng mà cả hai version đều mê trai, mà người đó là bản chất rồi. Đúng rồi, bản chất. Cả hai version của Tiến thì đều rất là mê trai. Có một cái câu mà Nam thích vô cùng mà phải mãi về sau này nó mới hiểu, là có một cái câu là you were born naked, the dress is drag. Bạn sinh ra là trần truồng, còn lại cả cuộc đời còn lại của bạn là drag. Đúng rồi. Nó có ý nghĩa là làm sao chúng ta đi tới một cái môi trường nào đó vì công việc, vì xã hội, chúng ta sẽ ăn mặc theo cái cách mà nó phù hợp với cái nơi đó. Thì đó là drag chứ là gì nữa, mình hóa thân thành một
cái mẫu hình mà mình mong muốn để mình đi tới những nơi mình cần và làm những việc mình muốn. Thì drag nó cũng vậy thôi, chỉ đơn giản là đây là một cái tấm canvas như là Tiến đã nói. Có nghĩa là có nhiều nơi như Tiến đi về công việc nha, khi mà Tiến làm nam thì Tiến không có bộc lộ ra được và nó không phù hợp với cái đó, nhưng mà khi mà Tiến là drag thì là nó cực kỳ phù hợp luôn. Có lẽ như những cái môi trường em đi làm á, nhiều khi em làm nam á, em vô em mập đơ nè, tại vì em không biết phải nói cái gì luôn, tại vì khi mà em nói những cái đó ra, khi em là nam nó không có phù hợp với cái chỗ đó và với cái công việc và em đang làm ở đó. Em chỉ là chờ em một tiếng mà em đi quay lại xong quay lại mà em kia một cái nam nữ thì là các bạn hơi Tiếng nói cả đêm luôn bạn. Mà cái kiểu của Tiến khi mà drag á là fabulous mọi người. Cho nên là ví dụ như bả tới Bam Bam á, bả ngồi lên cái quầy pha nước, cái quầy của bartender á hả, bả chụp hình mà kiểu giống như là nếu như mà là nam thì sẽ không làm được cái chuyện đó. Nhưng mà khi mà bả drag một cái là bả kiểu tất cả mọi người mời Tiến lên luôn á các bạn. Cái là tất cả mọi người đó là mời là Tiến ơi lên đây chụp hình đi, xong rồi Tiến một cái váy của Tiến to như là cái váy cưới vậy đó, mà Tiến trải dài ra nguyên cái bài ngay khu Bam Bam luôn. Đó. Nói đi cũng phải nói lại là ngay cả khi mình là drag thì mình vẫn cần có không gian riêng và cần được sự tôn trọng của mọi người. Rồi. Nên là nếu mà các bạn có dịp đi coi drag thì các bạn tuyệt đối không có bao giờ được lại sờ bóp xong rồi. Đúng rồi, có nhiều bạn có nhiều bạn nam hầu như là bạn nam biết các bạn nữ không biết các bạn hay là tính sờ tóc á, các bạn hay đến vậy nè, bóp. Trời ơi tóc đẹp quá, bóp này nè. Nhưng mà các bạn biết là để tạo được những cái kiểu như thế này như anh Nam, như Tiến, như chị Trang rất là lâu, cho nên các bạn khi mà thấy thì bạn chỉ các bạn khen thôi, nhưng mà các bạn đừng có tay mấy bạn đụng vô nha, tại vì khi mà hư rồi là sẽ rất khó sửa. Kể mọi người nghe luôn là có một cái kỷ niệm lúc đó là đang ở Vibe Nation. Yes. Vibe Nation và Tiến lúc đó là mặc một cái bộ đồ con hổ đúng không ta, like hình beo. Chị nhớ là lúc đó là hình beo thì đúng rồi, con beo đúng rồi. Trời ơi mà lúc đó Trang thích quá, Trang cứ sờ vậy này, đừng có đụng. Nhưng càng về sau tôi mới biết là bây giờ những cái này nè mặc lên á là nó rất là đẹp luôn, nhưng mà đôi khi á nó không phải sinh ra để làm những cái bộ đồ bình thường để bạn nhảy theo kiểu là bạn muốn kiểu đụng chạm xê dịch như thế nào cũng được, không có, mà nó sẽ bị rơi vào một cái trạng thái đó là một khi mà bạn kiểu bạn mạnh tay một cái là hư cả một cái bộ đồ của người ta luôn. Cho nên nó là hãy nhìn những cái bạn drag, vỗ tay cho các bạn ấy được không, tips cho các bạn ấy, ok. Nhưng mà đừng có đụng, tội nghiệp các bạn. Nếu mà các bạn muốn đụng á, các bạn hỏi, tại vì có những cái đồ giống như là cái này nè, Tiến Hải di chuyển được các bạn thấy không? Đấy, đổi cái shape luôn đó. Nó giống như là cái pháo hoa vậy đó, các bạn thấy không? Cái là các bạn drag queen không có ngại khi mà các bạn có thể tới giao lưu, bạn chơi, nhưng mà nó có những cái quy tắc giống như là bạn không được sờ vào đó là quy tắc quan trọng tối kỵ nhất. Ví dụ như là nếu như các bạn thấy ai mà đeo giống như Trang này đừng có đụng. Lý do là hồi nãy bản thân của Trang mới vừa cúi cái đầu cái là nó rất cái tẩm luôn đó mọi người, cho nên là phải cài rất là chặt. Với lại các bạn có biết tôi nói không, các bạn biết là các bạn ôm cũng vừa thôi, các bạn đừng có siết chặt quá, tại vì có rất là nhiều lần Tiến bị hói nửa đầu là cái sao các bạn thích quá, các bạn tính ôm vậy nè, xong rồi dị vậy nè, siết một cái tóc giả của Tiến á, nó giật một phát, nó giật một nửa tới đây nè, mà Tiến không biết luôn, Tiến cũng không biết luôn các bạn. Có nghĩa là cái đầu nửa đầu Tiến là hói đây nè, tại vì Tiến có đội cái trong á không, đi là cái đầu bị hói vậy đó, nửa cái đầu. Bạn biết hồi xưa vào phim mấy cái phim mà Hoàng cho cái cách mà mấy cái ngủ AK này kia đó, các bạn là cạo nửa đầu, còn cái sau y chang luôn. Mà tôi không biết, xong rồi Tiến cứ đi vòng Tiến cười xong rồi Tiến thấy đầu nó mát à, rồi cái Tiến sờ lên hói nửa đầu, các bạn tôi Tiến khóc quá trời, bỏ về ngay tại chỗ luôn các bạn. Cho nên các bạn ôm nhẹ nhẹ thôi nha, tại vì tóc này là tóc giả, các bạn không phải tóc thiệt nha bạn. Đang tiểu yên tử cái thành ngủ AK đúng rồi đó, đang tiểu tử thành ngủ AK luôn rồi. Lại mình đời thường mình cũng không vì một người ăn mặc như thế nào đó mà có nghĩa là người ta cho mình phép được đụng chạm, mình phải tôn trọng người ta. Trang phục như thế nào là cái đó là cách thể hiện của tôi, nó không phải là một cái lời mời gọi, bạn được phép làm những chuyện mà bạn chưa được hỏi, đó là consent. Thì đối với các drag queen của vậy thôi, họ là nghệ sĩ, chúng ta phải tôn trọng họ hết mực và chúng ta ủng hộ cái nghệ thuật của họ. Cái hành trình mà tự nhiên từ trong vỏ kén xong rồi cái bung xõa ra như một con bướm lồng lộn, con bướm bà luôn, là tốn cũng khá thanh xuân. Dạ đúng rồi. Nhưng mà em nghĩ là mọi người nên đó, tại vì thật sự là tính là mình cũng già đó, cho nên bây giờ tụi mình cứ thế mà tụi mình cứ enjoy life, đúng không? Cái là mình không tại vì thật sự là nếu mà các bạn mình cứ sợ người ta sẽ đánh giá là mình nhảy vậy người ta sẽ đánh giá mình, hay là mình vô đây mình quậy người ta sẽ đánh giá mình, cho là cả cuộc đời bạn chỉ sống như người khác thôi, chứ mình không biết thật sự mình chẳng thể enjoy được cái gì cho bản thân mình hết, mà toàn là đi sống cho người ta thôi, cứ sợ người ta mình sống như này, nhưng mà cuối cùng là bạn có vui hay không mới là quan trọng nhất. Bạn phải là cái người vui, miễn sao mình không
mình vui và mình an toàn, mình không hại ai là ok nha các bạn. Và ngoài ra là đối với lại văn hóa drag có một điều rất là tuyệt vời cho các bạn drag và ngay cả người tới xem drag đi chăng nữa, đó chính là cái nơi không có phán xét. Điều tuyệt vời nhất mà mình thấy nha, không có phải là chúng ta không muốn chia sẻ với nhau, mà là chúng ta ngại bị đánh giá và phán xét. Dạ đúng rồi. Cho nên là đây chính là cái môi trường mà bạn có thể sống là mình trong một cái sự an toàn tuyệt vời ở chỗ đó là một. Cái số 2 nữa là khi mà bạn tới drag, bạn được xem drag, bạn được cùng nhảy cùng với các bạn ấy, cùng hò reo cùng với các bạn ấy á, thì ngay cái giây phút đó luôn nha, ngay cái giây phút đó bạn sẽ thấy rằng đó là wow, được sống là mình là một điều rất là tuyệt vời. Mà lúc đó cộng đồng cũng đang sống là mình, nên chúng ta đều rất là vui vẻ và chúng ta đều có những cái năng lượng rất là tích cực. Không phải là khi chúng ta đi ngoài đường chúng ta sợ phán xét, thì nơi đây là một nơi rất là an toàn. Bây giờ chúng ta không chỉ có House of Valentine, và bây giờ tụi mình sẽ có là House of cởi mở, nơi một cái căn nhà mà chúng ta cùng cởi mở, cùng cố gắng và cùng trở nên văn minh an toàn. Yes. Em rất vui được tới đây ngày hôm nay với các anh các chị để thấy các anh chị làm việc trên set của Cởi Mở. Em rất là hâm mộ mọi người và em hy vọng mọi người sẽ mời em tới những cái số sau. Nguyên xin cảm ơn mọi người đã lắng nghe tới giờ phút này. Nạp La cảm ơn mọi người đã lắng nghe đến giờ phút này. Và Sweet Valentine rất cảm ơn các bạn đã lắng nghe cả một buổi talk show rất là vui và rất là hạnh phúc khi được các anh chị mời tới đây để mà chia sẻ về cộng đồng drag và văn hóa drag cho các bạn. Thì Tiến hy vọng là trong tương lai tới đây và House of Valentine và sẽ có những cái House of khác nữa, và House of Lệ Quyên, House of chị Trang, Nạp La, House of Cởi Mở, Nạp La này kia đó, thì tất cả các house sẽ tụ lại và làm nên một cái văn hóa drag và một cái đồng drag ở Việt Nam cho tất cả những các bạn ở toàn thế giới đều biết. Và cảm ơn các bạn rất là nhiều và hy vọng sẽ gặp các bạn sớm nhé. Yes.